có chất rất là ghi chép như này chúng mình là nghe, nếu là nghe nhớ, quan trọng học theo là học phải nghe nhớ và hiểu nghe nhớ hiểu là ghi chép là cũng phải ghi chép cho cái sáng để thở, thậm chí là liệu phát ra không phát không đủ, đó là không nhớ đủ bề mặt nó đủ một lớp ngoài hóa chất cảm quan mình thay đổi từ tức là cái hiện tượng mà mình hay nhìn thấy, tức là khi mình ví dụ mình giải đầu thì mình có người ta nghe được cái tiếng tia khi mà mới bắt đầu mà hay nó khác khi mình vừa tập giống như mình thấy tàu biển chạy đó, nhưng mà trong mới khi mình vừa cắt điện vô thì trong bên nó sẽ được nạp điện bằng cách là cắt điện cho mình mà nó cắt điện ở phía trong nhưng mà nó phủ một lớp nó sẽ là lớp nhạy qua, lớp này là cắt điện, nó vừa nhạy qua nhưng mà lại cắt điện. Cho nên người ta phải cắt điện cho cái trống bên này và phía trong này, cái này cái lỗ này nó có một cái miếng và cái đồng này được nối lại cái trong máy, con máy nó có một cái đồng nữa nối với cái này và cái điện máy nó từ trong cái men bo đó nó đưa vào trong đây và nó tích điện hết thì cái điện tích này người ta đo lại lớn hoặc là mình có trực tiếp từ có một số cái nó có một cái máy hút rinh máy nó có máy là ta cần có hút tinh thép còn không thì đa số thì khi mà mình cho bắt đầu quất lúc đó những thông tin mà cà tin từ trong thông tin nó theo đường dây cá thông tin còn không đưa vào trong cái khối nào nó lên có data đưa vào có data đó. Thông tin cần tin từ trong máy tính ví dụ như vậy theo đường dây cá đưa vào trong này và đưa tới khối data cái chuyển đổi những cái tín hiệu, những cái thông tin cần tin đó thành các tín hiệu điện, đó là nhiệm vụ đó, nó chuyển toàn bộ những thông tin đó thành các đó. Nó sẽ bám đâu đây với chỗ nào mà có technology còn lại tác dụng đó. Vậy thì bật nó cũng phải có mục đích sao âm dương khái niệm âm và dương nó có cái tương đối ở trong trường hợp này nó lý do như vậy. Trước đây mình âm là nhỏ không đúng không? Vâng, dương lớn không thì cái đó khái niệm toán học, khái niệm trong toán học trong vật lý. Trong vật lý người ta nói âm có nghĩa là nhỏ hơn phần nào đó gọi là âm chứ không có âm là nhỏ không. Đấy ạ. Trong toán học âm nhỏ không, dương lớn không đúng không? Đó, không tục hơn nữa. Còn trong vật lý người ta